Chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm mì xào bằng mì tôm kiểu mới. Cách làm độc đáo giúp sợi mì dai ngon thấm vị, không bị bở nát, khác biệt so với cách thông thường luôn. Món mì tôm ưa thích kết hợp với rau củ đầy đủ chất dinh dưỡng, lại nhanh chóng và tiện lợi, phù hợp với những ai bận rộn. Nào mời cùng vào bếp với mình nha. Trước tiên mời các bạn xem qua những nguyên liệu mình cần chuẩn bị. Các bạn cũng có thể tham khảo qua những dụng cụ làm bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này ha. Rau củ để xào chung với mì rất là đa dạng. Nhà có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Cà rốt này thì mình cắt sợi. Ớt ngọt thì mình bỏ hạt và cắt sợi dài. Hành tây thì mình dùng nửa củ thôi ha. Cắt muối cao. Cải ngọt mình cũng rửa sạch và cắt khúc khoảng 5 cm như thế này. Nấm này thì mình cắt gốc và đem đi rửa sạch nè. Hành lá mình cắt nhỏ. Tỏi mình băm nhỏ. Hành mình cũng băm nhỏ ra luôn. Xúc xích này thì mình đem cắt hạt lựu, cắt hơi lớn xíu để dễ ăn ha. Bạn nào thích cắt dài cũng được. 3 cái trứng này thì mình đánh cho tan ra. Phần nguyên liệu đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình sẽ đi xào mì nha. Cho 3 vắt mì vào trong cái sửng. Rưới đều một ít nước lên. Sau đó bật bếp và mình hấp trong 10 phút nha. Sau 5 phút thì các bạn nhớ trở mặt và hấp thêm 5 phút nữa ha. Trong lúc đó thì mình đi pha sốt để xào mì nè. Mình cho sốt vào thố luôn. Chọn thố lớn một chút xíu để mình dễ trộn mì nha các bạn. Cho vào đây 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh hắc xì dầu, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê tiêu, 4 muỗng canh nước. Trộn đều lên cho tan gia vị. Trở lại với mì hấp. Giờ thì mì đã mềm rồi nè các bạn. Mình lấy ra và cho vào hỗn hợp sốt vừa pha lúc nãy đó. Trộn lên cho mì thấm đều gia vị. Sợi mì thấm nước sốt lên màu đẹp chưa nè các bạn. Bây giờ bắt chảo lên bếp và cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì các bạn cho trứng vào chiên trên lửa vừa. Lắc đều cho trứng chín và trộn nhẹ ha. Mình tạm để trứng ra đĩa. Sử dụng lại cái chảo này luôn. Cho dầu vào và tiếp tục đợi cho dầu nóng. Mình cho tỏi và hành tím vào phi thơm. Khi để dậy mùi thơm thì mình cho tôm thịt vào, xào chín trên lửa trung bình lớn nha. Tiếp theo thì mình cho rau củ vào xào nè. Mình cho cà rốt nè, nấm. Rau củ này thì tùy theo sở thích, nhà có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Rồi đến hành tây. Xúc xích. Sau đó thì mình cho mì đã trộn vào, xào đều lên. Cho luôn rau cải ngọt nha. Xào chung luôn nè.
Mình xào khoảng 3 phút cho đến khi mì mềm. Mình đã thấy vừa ăn rồi đó, nhưng bạn nhớ là nêm nếm lại cho vừa với khẩu vị gia đình ha. Cuối cùng thì mình cho trứng vào và trộn đều lên một lần nữa và tắt bếp luôn. Nhìn màu sắc hấp dẫn quá ha các bạn. Bây giờ thì mình trình bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Nhờ cách làm đặc biệt giúp sợi mì dai ngon và thấm vị hơn. Có sự khác biệt so với cách truyền thống đó các bạn. Rau củ tươi ngon, màu xanh đỏ của rau củ, màu vàng của trứng khiến món ăn hấp dẫn hơn nữa. Món này người lớn hay trẻ nhỏ đều thích. Các bạn cùng mình xào mì theo cách mới này để cho cả nhà thưởng thức ha. Rất là ngon luôn. Chúc các bạn thành công với món ăn này nhé. Nếu thích video, hãy cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng làm. Bạn cũng có thể truy cập vào website cobabình-dương.com để xem những công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nha.